Xin chào các bạn. Các bạn cũng biết là cái tàu lá dừa của uống nước của mình với rất là nhiều công dụng. Có người thì dùng để đan làm bánh tráng nè, có người dùng để đan một số cái họa tiết trang trí. Hôm nay mình
lộn lá thì nó sẽ không được đẹp đâu nha. Rồi tới khúc này mình chốt được rồi thì chắc mình phải sử dụng kim bấm để mình chốt thôi. Các bạn có thể sử dụng các phương pháp khác mà các bạn có thể là áp dụng trong trường hợp này được. Rồi, mình chỉ cần đơn giản là bấm lại. Rồi, đã xong rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ điều chỉnh lại chút xíu nè, cho nó thật là đều và đẹp. Các bạn thấy con tôm này nó có đẹp không ạ? Thì con tôm này các bạn có phát hiện ra là nó có rất là nhiều chân. Con tôm nhà mình nuôi nên có nhiều chân hơn con tôm bình thường. Rồi bây giờ mình sẽ thêm vài cọng lá nữa trên cái phần đầu như thế này để làm thêm cái chân cho con tôm và thêm cái râu tôm nữa. Rồi bây giờ mình sẽ thêm râu tôm nha. Nó vậy thôi chứ cái cách này đan này thì cũng làm tại mình thấy nó giống con tôm thì mình kêu bằng con tôm, còn các bạn thấy nó có thể là tạo hình thành những cái con vật mà mình thích để khi mình phát hiện ra có cách đan nào mới thì mình sẽ chia sẻ cùng các bạn nữa nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắt những chót lá bằng với cái chót lá đã có sẵn, mình sẽ luồn vô và tạo thêm chân cho con tôm của mình. Rồi, đã hoàn thành rồi đó các bạn. Mình vừa chia sẻ xong cách thực hiện các sản phẩm từ lá dừa thì mong các bạn sẽ ủng hộ kênh YouTube của mình bằng cách chia sẻ, like và đăng ký kênh YouTube của mình nha. Xin cảm ơn các bạn.